Nga ơi, em xem anh tắm nước xem có về không nhá. Nga ơi, nước về chưa? Nước về to nhỉ? Ờ, mà cái bể bẩn khác Nga. Ra bên ngoài này. Ra bên ngoài. Lan nữa rồi lan nữa rồi mình sẽ đi vào thăm.
cũng phải ở nhà. Hôm qua mưa to quá, bùn vào hết trong bể. Chứ còn tắt hết. Mình phải còn mình cho nước vào đi. Bây giờ nước chảy vào đây sẽ trong hơn vừa nãy rồi đấy. Vừa nãy đục lắm. Nhá. Mai em học bài không chưa đấy? Vậy em học bài nhé. Anh đi xem con gà mái kia nở chưa? Nở thì anh còn nhặt nữa. Không thì đưa vào ao đấy. Nhưng mà em học bài nhé. Em học bài đi nhá. Chẳng lẽ công an nó không cho mình sống ở đây nữa à? Chắc là mình hết đồ ăn rồi.
Hình như là vẫn chưa hết cám nữa. Chắc là mình không phải cho nó ăn đâu. Sáng nay anh về cho nó ăn rồi. May quá, tất cả đều khỏe mạnh. Vài hôm nữa anh sẽ mang để vào trong ao. Nó cũng lớn rồi nhưng mà cho lớn một chút nữa. Chứ bây giờ mình để ở trong ao luôn thì sợ nước sâu với cả tải ly cao ấy, nó bơi vào trong thì nó sẽ không ra khỏi bờ được. Vì vậy nên là anh cũng lo lắm. Cứ cho nó to một chút rồi mang đi sau. Nó chảy mạnh là may. Nó làm đi sau. Nãy em cho cá nó ăn nữa rồi. Nở mấy con đấy Nga. Trong này vẫn còn nhiều trứng lắm này. 8 con anh ạ. Con này hỏng mất rồi. Quả nào mà lắc nó kêu là hỏng mất rồi đấy. Mình sẽ để như này. Đây nữa. Anh dưới này nhiều lắm anh ạ. Em lấy ra hết đi. Gà vịt nó này đẻ con nhiều quá ngã. Mang cái rổ kia mà mình cho nó vào đi. Đây vào cho đấy. Bao nhiêu con đấy Nga? Con anh ạ. 9 con nữa cơ à? Chắc là hết rồi đấy. Đây, em cho con gà ra. Cầm vào quyển sách của em đã thấy em gửi đến bài luôn bà thời tiết về khí hậu rồi đấy. Ui, hôm nay thời tiết nó cũng thay đổi thất thường mà tự nhiên mình là giờ trúng bài này. Thôi thì mình sẽ học bài này luôn nhé.
Giả sử nhé, anh nuôi ví dụ trong này có hai bạn đi, vào một ngày nắng nhẹ không mưa, em sẽ là bạn A, anh sẽ là bạn B. Em sẽ nói cho anh là khí hậu hôm nay thật là đẹp, còn anh sẽ trả lời là thời tiết hôm nay cũng thật là đẹp. Theo em, anh với em, hai người, ai là người nói đúng? Dạ anh ạ, là bạn B đúng ạ. Thời tiết hôm nay thật là đẹp anh ạ. Đúng rồi đấy. Để mà miêu tả thời tiết đấy, người ta sẽ không nói là khí hậu, người ta sẽ nói là thời tiết hôm nay, như kiểu hôm nay, em hiểu không? Còn khí hậu ấy thì nó lại theo một nghĩa khác. Khí hậu thì theo từng mùa người ta sẽ gọi là khí hậu, còn thời tiết thì như từng ngày thôi. Công nhận là em đã học qua bài này rồi đấy, vì vậy nên là em cũng nhận ra rất là nhanh. Anh sẽ hỏi em một câu ngoài bài học hôm nay nhé. Theo em, thời tiết có 4 mùa: xuân, hạ, thu, đông, thì mùa nào sẽ là mùa mưa nhiều nhất? Đúng rồi đấy. Nhưng mà em có biết mùa nào mà hoa quả đâm chồi nảy mầm không? Mùa gì? Mùa xuân ạ. Em thấy mùa xuân hoa cũng đẹp lắm. Đúng rồi, mùa xuân. Ở khí hậu Việt Nam nước ta thì nó không như các nước khác. Mình sẽ phân chia theo 4 mùa rõ rệt là xuân, hạ, thu, đông. Mỗi mùa thì thời tiết nó sẽ thay đổi khác nhau. Nhưng mà anh thấy như vậy cũng khá là ảnh hưởng đến mình đấy. Tại vì hôm nay nắng, tháng này tháng kia nắng đi, tháng tiếp theo nó lại lạnh. Như vậy mùa hè thì nắng cháy ra đen hết, còn mùa đông thì lại lạnh thôi. Mùa man nhất, để mà cho anh biết thì chắc hẳn sẽ là mùa hạ rồi. Mùa đấy thì thời tiết nó sẽ khá là mát đấy, nó cũng không nóng và nó cũng không lạnh, nó dịu lắm. Mùa đấy thì anh cảm thấy làm việc gì nó cũng thích. Còn mùa hè thì nóng lắm. Còn anh đố em nhé, em có biết khi mà con ve kêu là báo hiệu mùa gì đến không? Con ve ấy, em nhớ lại nha, em nghĩ xem. Con ve kêu, mình có 4 mùa này: xuân, hạ, thu, đông. Con ve ấy, con ve nó kêu ấy là báo hiệu là gì? Là mùa gì chuẩn bị tới. Đúng rồi đấy, chính là mùa hè, mùa mà bây giờ mình đang sống chung với nó này. Bây giờ em thử nghe xung quanh xem, mình cũng ở gần rừng nữa, tiếng ve kêu thường xuyên mà. Khi nào mà em nghe tiếng ve kêu ấy, đấy là báo hiệu gửi về một mùa hè sắp tới rồi. Và em cũng chuẩn bị được nghỉ hè rồi đấy. Nhớ chưa? Để anh sẽ qua dạy em bài khác nhé. Để anh thử xem còn bài nào em chào Yến không nhé. À đây rồi, nghe bài Điện và Đại Dương. Em đã từng đi điện bao giờ chưa? Thì em đã từng nhìn điện qua trang sách báo hoặc là trên TV điện thoại chưa? Em thấy điện như thế nào?
mát này, còn vui nữa chứ. Mình xuống đấy thì mình có thể ngắm nhìn núi này, mấy đảo nhỏ của biển này, thuyền du lịch, thuyền mọi cái luôn. Anh cũng đã đi rồi, nhưng mà từ xưa bố mẹ đưa anh đi lúc anh còn nhỏ lắm, còn nhỏ hơn cả em cơ, nên là anh chỉ nhớ máng qua như vậy thôi. Còn một phần anh vẫn tìm hiểu trên những trang sách báo, trên TV, loa đài, nghe những người đi mọi người kể. Nói chung là rất thích Nam Nga. Nhưng mà nước biển ấy, nước mặn lắm, nó chiếm 97,5% khối trên trái đất cơ. Em thử bài được chứ. Mình sẽ ở đây vài hôm nữa, anh sẽ đưa em mèo nhé. Cái này có cái mặt cân. Này mình cảm thấy trong lòng bất an chứ. Thế là tranh túi nhặt ốc từ kia, mua điện thoại gọi điện cho bố xem tình hình như thế nào rồi.
đi gặp con trai của mình thôi. Nha. Bố, bố, sao bố về bố không gọi cho anh Dương? Bố mới về à? Bố mới về không? Anh Dương đi đâu rồi? Anh Dương về ốc rồi. Có con mình ở nhà. Bố, bố đi vào trong nhà rồi. Bố đi theo. Không cần đâu, bố đứng đấy cũng được. Bố làm sao vậy? Sao bố về đây? Bố có chút chuyện. Bố muốn nói với con đừng nói với Dương nhé. Nhưng mà bố nói với con phải nhớ đến đấy, bố mới nói cho con nghe. Nhà, bố mất hết công ty rồi, bố bây giờ chả còn gì nữa. Điều bố buồn nhất phải là bố mất hết công ty, và bố chỉ sợ các con buồn thôi. Bố muốn nhờ con một việc, nhưng mà chuyện này con không được nói với anh Dương nhá. Bố muốn mình tự nói thôi. Con hiểu ý bố rồi. Con chờ đợi. Bố hứa. Đi đâu nhỉ? Bố hứa. Dương với con chưa nhớ bố nhiều lắm. Không cần đâu, bố không đi luôn thôi. Bố đi đâu vậy? Cho con đi với. Bố đi đâu vậy? Cho con đi với. Bố sẽ cầm một chút thời gian, bố sẽ đến với hai con thôi. Bố đi nhá. Bỏ bố của bố ra. Con, để bố đi. Bố. Con về đây. Con về đây. Nha. Bố xin hai con. Bố đi. Bố mau sớm, bố sẽ trở lại với hai con nhá. Nha. Bố muốn nói với con đừng nói với Dương nhé. Có chuyện gì vậy Nga? Không có chuyện gì đâu anh ạ. Tại sao nhìn em buồn thế? Anh là nhiều lắm nha. Hôm nay anh đi vào rừng kia, đúng rồi, nhiều ốc cực kỳ luôn.
Đây này. Trời ơi. Hôm nay nuôi nhiều thế. Nhiều lắm. Hôm nay anh vào trong rừng kia có nhiều ốc thật. Tại vì trong đây có nhiều tán lá khô ấy. Nó đi ăn nên là nhiều lắm. Ốc này mình nó ăn nhé. Hết rồi đấy. Hôm nay nhặt được bằng này thôi. Mà trên đường về anh còn chặt được một vòng suối nữa. Anh sẽ đi đổ ấy nên là anh chặt luôn. Mà hôm nay em ở nhà em làm gì rồi? Hôm nay em ở nhà em làm gì rồi Nga? Em thích xong Em làm gì nữa? cho bị anh ạ. À, ra là như vậy à? Vậy thì mang chứa vào cất xong thì mình chơi chị ốc, chỉ giúp mình nấu ăn thôi. Vậy em lấy cái đó, cái ra đây, cái chậu á, nhặt ốc, xong rửa, xong thì anh cho vào cái con cá ăn đã. Này.
cho vì ăn xong nữa rồi mình ăn trưa. Bán cái này à? Được 2 mét. Bà mua bạc. Dưa lê à? Bà có mua không? Có tiền 1 cân dưa này á, mua gì không? Ông to thì ấy đâu rồi, của mình mấy quả đấy đâu rồi, ai cứ nhặt của tớ thế. Ngon bà, ngon lắm. Chết rồi. Trong này còn không? Thế rồi à? Rồi. Được chưa để cân nào? Đây là để cháu nhé. Chưa. Cái này đấy anh áp nhất. Con đi bán hồ. Thế mình cầm quả này thì cầm quả này cho đấy. Nó nhiều rồi rồi. Hiểu đâu. Cái này của anh nhỉ? Thì nhau. Cái này là cân trắng à? Cái này chắc phải 3 cân đấy. Đúng rồi, người chọn. Đấy, cho nó to này ngon. Cân trắng là bao nhiêu nhỉ? 18.000 đầu tiên. Có tiền lẻ đi. Đấy là đây 2.000 này xong rồi chúng tôi luôn nhé. Vâng. Đầu tiên nữa này. Ai mà chị ơi. Phải tài khách. Cái này của cô là Bao nhiêu? 3 cân. 3 cân mua 2. 3 cân 2. Thôi lấy 30.000. Vâng. Đây đầu tiên. 3 cân đi cô đi. Cái này của cô? Cô là 2 cân rưỡi đi cô. Phải được 2 cân. Dạ. Đấy. Được mà. Còn chia cho cái chiên một quả đấy. Nhưng mà chưa ra tao Cô là với. cân 8 à? Cân 8 nhỉ? Cô vừa giả cho 2 ngát. Dạ vâng ạ. Cái này là của cô kia của cô. Có 2 cân 4 ạ. Cô này cho chị. Vâng ạ. Vâng ạ. Là chiên đâu. Lâu dặn này xài 2 bể, của nó nhặt để lai bơ thăm tờ. Nó tên Cô chẳng gì. Cô rồi từ cô em cảnh chưa đi. 2 cân 4 có hòm mà cái này của đấy không có đâu chả được rồi. Thế là có 3 có hết đây, hết mất rồi. Lâu dặn được 2 bể vậy mà đâu. Rồi vào mua lên 2 cân rồi hay là bán chặt vào nhá. 2 cân. Cái 15 á. Cái này tính anh đi mua quần áo cho em nhé. Em cầm này nhé.
xoài rồi em. Ăn gì ông con gái ơi? À, bên đó. Hả? Hả? Muốn nó rồi, và cảm ơn nha. Nước nó nồng, nước nó nồng. Hai ba. Cái tôi chú nó hát để cái nhau tỏ con gì. Con không cho rồi. Con tổ thú. tôi chuẩn đấy rồi không sáng sai không thế nào cho thế nào rồi ăn thật sao Dành đi rồi nặng con nói thế.